Sự kiện Genesis Sale của Digipass đang cháy hàng khi rất nhiều người chơi sẵn sàng đầu tư để nhận về cho mình hàng loạt ưu đãi và phần thưởng hấp dẫn. Và một trong những điều khiến đợt sale này cực hot đến từ những phần thưởng trong hệ thống Daily Reward. Và nếu muốn tìm hiểu thêm những thông tin liên quan đến sự kiện này, hãy nhấn vào link trong phần comment để biết thêm chi tiết nhé! Devil Came Through Here là một trilogy game kinh dị bao gồm 3 trò chơi là The Cat Lady, Downfall Redux và Lorelei cùng một số DLC của chúng. Cả 3 tựa game này đều được phát triển bởi Harvester Games, cụ thể là bởi bàn tay tài hoa của Remigius Mihalski, và tạo thành một vũ trụ game kinh dị mới được đông đảo game thủ yêu thích. Hiện tại nếu bạn muốn chơi thử các tựa game này thì có thể mua bản PC chứa đầy đủ cả game lẫn DLC trên Steam. Cả 3 tựa game trong trilogy Devil Came Through Here gần như hoàn toàn được phát triển bởi Rem. Những trò chơi này là những cuộc phiêu lưu kinh dị cực kỳ tham vọng và sở hữu một kịch bản cuốn hút. Chúng được chăm chút một cách hết sức cẩn thận và có độ hoàn thiện cao, điều hiếm khi xuất hiện trong các tựa game indie. Tất cả các game chính và DLC đều được lồng tiếng đầy cảm xúc dù chỉ bởi các diễn viên lồng tiếng tương đối vô danh. Phần hình ảnh ấn tượng và những câu chuyện đào sâu vào nhân tính. The Cat Lady. The Cat Lady, trò chơi đầu tiên trong trilogy này, là một tựa game phiêu lưu giải đố mang yếu tố kinh dị. Dù có lối chơi rất đơn giản, khi bạn có thể thưởng thức toàn bộ nội dung của nó chỉ bằng 4 phím mũi tên và phím Escape, mở menu Save, Load. The Cat Lady nhận được những đánh giá rất tích cực. Trò chơi đề cập đến các chủ đề rất nặng nề của thế giới thực như trầm cảm, tự hủy hoại bản thân và căn bệnh ung thư, nhưng cũng mang đến một số khoảnh khắc hài hước nhất định. Với hệ thống điều khiển được đơn giản hóa tối đa này, nhân vật trong The Cat Lady chỉ có thể di chuyển sang trái và phải trong khung hình, còn 2 nút lên và xuống được sử dụng để tương tác với các đối tượng trong môi trường và kho đồ của người chơi. Tất cả các đoạn hội thoại của nhân vật đều được lồng tiếng đầy đủ và không thể bỏ qua các đoạn phim cắt cảnh. Người chơi đôi khi có thể đưa ra các quyết định đối thoại, làm thay đổi câu chuyện một chút, và một số cảnh, câu chuyện được kể không theo thứ tự. Kết thúc của game có thể thay đổi ít nhiều tùy thuộc vào các lựa chọn của người chơi trong các cuộc nói chuyện. 11 bài review trên Metacritic đem lại cho trò chơi điểm trung bình là 81/100. Kevin Van Ord, một cây bút kỳ cựu từng cộng tác với GameSpot, đã dành cho trò chơi nhiều lời khen có cánh và kết luận rằng nếu bạn tìm kiếm sự kinh dị, The Cat Lady đôi khi có thể khiến bạn cảm thấy ghê rợn, mặc dù nó không trực tiếp hù dọa bạn. Trò chơi này cũng đã giành được giải câu chuyện hay nhất trong Aki Award năm 2012. Về mặt nội dung, The Cat Lady kể về Susan Ashworth, một nhân vật đã chết ngay từ phút đầu tiên. Vốn là một người phụ nữ 40 tuổi phải vật lộn với bệnh tật và trầm cảm, Susan đã chấm dứt cuộc đời mình. Tuy nhiên điều này không kéo dài được lâu, bởi một thực thể cổ xưa có tên là Queen of Maggots, hay Nữ Hoàng Giòi, hồi sinh cho Susan trong một hình hài mới và yêu cầu Susan phải giết chết 5 kẻ tà ác được gọi là Parasite. Nói một cách đơn giản thì có lẽ The Cat Lady là tựa game được đông đảo game thủ yêu thích nhất trong series, không phải chỉ bởi nó là tựa game tạo nên nền tảng cho những trò chơi kế tiếp. Nó còn là một tựa game chứa đầy đau khổ, buồn đau và cả nỗi kinh hoàng thuần túy không ngừng nghỉ. Không ít reviewer chuyên nghiệp cho rằng đây là tựa game cân bằng tốt nhất giữa yếu tố kinh dị và cảm xúc nội tâm của nhân vật. Trong khi hai thế giới, dương gian và âm phủ, hòa quyện và nâng đỡ nhau, mặc cho sự tương phản mạnh mẽ giữa chúng, đem lại cho người chơi cảm giác chân thực, dù biết mình đang nhìn ngắm hình ảnh của một trò chơi. Khi khám phá các môi trường của trò chơi, bạn sẽ có cảm giác như mình đang thực sự bị bao vây bởi những địa điểm rùng rợn và đáng sợ mà Susan phải bước vào. Nói về sự đáng sợ, trò chơi này có thể cực kỳ khó chịu và tấm lợm với những game thủ yếu tim. Các Parasite đều sống đúng theo biệt danh của chúng. Người đầu tiên bạn gặp là một gã bác sĩ biến thái săn lùng phụ nữ để mắc đến Susan khi cô tỉnh dậy trong bệnh viện. Hai kẻ khác là một cặp vợ chồng hoàn toàn không cảm thấy có gì sai trái khi biến đồng loại thành bữa trưa. Có thể nói rằng The Cat Lady không hề ngần ngại khi khai thác những yếu tố thực sự khủng khiếp, nhưng nó không bao giờ khiến game thủ cảm thấy khiên cưỡng.
bạo lực và máu me phát sinh một cách hết sức tự nhiên từ các tình huống của trò chơi và không bao giờ khiến bạn chai lì trước những hình ảnh khủng khiếp của nó. Nữ diễn viên Lindsay Frost, người lồng tiếng cho Susan Ashworth, cũng thực sự đáng khen trong tựa game này. Giọng nói của cô gieo rắc được cảm giác mỉa mai và u sầu vào một nhân vật lẽ ra phải đơn điệu và trầm lặng. Susan Ashworth là một trong những nhân vật chính xuất sắc nhất trong các tựa game kinh dị indie mà Mò từng trải nghiệm, với nhiều khía cạnh lần lượt được vạch trần khi trò chơi tiếp tục diễn ra. Các nhân vật phụ cũng rất tuyệt vời, chẳng hạn như người bạn cùng phòng cuối cùng của Susan là Missy. Missy không chỉ quan trọng đối với Susan mà còn là một nhân vật tuyệt vời đúng nghĩa, ẩn chứa những bí mật khá bi thảm, chỉ dần dần được mở ra theo tình tiết của game. Đến cuối trò chơi, cả Susan lẫn Missy đều trở thành những người mà bạn muốn dành thêm thời gian ở cùng họ, biết thêm về họ dù game đã kết thúc. Trong khi đó, lối chơi của game chỉ dừng lại ở mức vừa đủ. Đây không hẳn là một nhược điểm, mà có thể được xem là ưu điểm khi nó giúp game thủ dễ dàng vượt qua các thử thách và không bị ngắt quãng khi trải nghiệm câu chuyện của trò chơi. Cách kể chuyện và bầu không khí mà thế giới xung quanh bạn tạo ra mới là trọng tâm chính của trò chơi, còn gameplay chỉ giúp bạn tương tác với game để có được cảm giác thành tựu khi giải quyết được các câu đố mà nó đặt ra. Đặc biệt, Mò cảm thấy rằng các câu đố trong game luôn tuân theo một logic nội tại rất hợp lý, làm cho ngay cả những câu đố kỳ quặc nhất cũng trở nên hợp lý khi bạn đặt mình vào vị trí một nhân vật trong game. Downfall Redux. Vào năm 2009, tức là 3 năm trước khi The Cat Lady ra đời, Harvesters Games đã phát hành tựa game kinh dị Downfall và nhận được nhiều lời khen ngợi. Nhưng phải đến sau thành công của The Cat Lady, nhà phát triển này mới nhớ đến tựa game trước đó của mình và quyết định làm lại trò chơi với tên gọi mới Downfall Redux. Vì trò chơi làm lại này được phát hành trên Steam vào năm 2016 với cái tên Downfall cho ngắn gọn, vậy nên Mò cũng sẽ dùng cái tên này. Dù Downfall không trực tiếp liên quan đến The Cat Lady và chúng cũng có lối chơi rất khác nhau, các sự kiện trong Downfall có một chút kết nối với những gì đã xảy ra trong Cat Lady và được nhà phát triển gộp vào trong series Devil Came Through Here. Với các game thủ đã trải nghiệm Downfall, nó là một trò chơi có kịch bản xuất sắc với những hình ảnh khá nghệ thuật, mang tiếng là một phiên bản làm lại nhưng chất lượng lại đi xa hơn hai từ làm lại đơn thuần. Nói một cách công bằng thì ăn đứt luôn những tựa game làm lại mang tiếng là bom tấn, nhưng thực ra chỉ để nhằm bào tiền vừa ra mắt gần đây như GTA Trilogy hay Warcraft 3 Reforged. Những ai đã lỡ yêu thích phiên bản Downfall gốc hoặc The Cat Lady chắc chắn không nên bỏ lỡ chuyến phiêu lưu này. Ngay cả những người mới không nhất thiết phải thích hoặc đánh giá cao thể loại kinh dị cũng sẽ tìm thấy một câu chuyện tuyệt vời nếu họ có thể vượt qua những khoảnh khắc máu me của trò chơi. Cũng như The Cat Lady, Downfall sở hữu đồ họa thiên về đen trắng rất đẹp mắt, chỉ thỉnh thoảng được tô điểm bằng những mảng màu, chủ yếu là đỏ của máu. Không rõ tại sao tỷ lệ khung hình của game được giữ ở mức 4:3, nhưng có vẻ đó là thủ pháp nghệ thuật của nhà sản xuất để lột tả bầu không khí ngột ngạt và vẻ ngoài cổ điển của trò chơi, tương tự cách mà bộ phim Lighthouse từng thực hiện. Các nhân vật của game chuyển động một cách mượt mà trong khung hình, kết hợp hài hòa với phần lồng tiếng để mang lại cho các nhân vật của nó cảm giác như đang sống hoặc thực sự đã chết. Phần nhạc nền của game được cố ý làm trầm xuống và tạo ra cảm giác đáng ngại cho trò chơi, trở thành nhịp đệm cho màn mưa và những tia chớp xuyên qua các căn phòng mà bạn đang khám phá. Dĩ nhiên là game cũng có một số nhược điểm, do là một game indie thiên về cốt truyện và ưu tiên độ gắn kết của câu chuyện thay vì thời lượng chơi. Downfall 2016 khá ngắn và có một số thay đổi so với phiên bản gốc. Nhiều tình tiết trong trò chơi khiến cho game thủ không thể đoán được đâu là mối liên kết giữa nó với hai trò chơi khác trong Trilogy. Và các kết thúc khác nhau của game cũng không giúp ích gì cho game thủ trong việc lần ra các mối liên hệ này. Các trải nghiệm và cảm xúc mà Downfall mang lại cũng không có chiều sâu như The Cat Lady, nhưng lại là một trải nghiệm ngắn hơn, tập trung hơn, và vì thế đây là một trò chơi hấp dẫn. Nội dung của Downfall theo chân Joe Davis, một người chồng hết mực yêu thương Ivy, cô vợ của mình. Tuy nhiên, vì nhiều lý do khác nhau, cuộc hôn nhân của họ đang đến gần bờ vực đổ vỡ. Để cứu vãn lại mối tình, Joe đưa vợ đến khách sạn Quiet Haven để nghỉ ngơi, cố gắng hàn gắn và cứu vãn cuộc hôn nhân đầy chông gai của họ. Thế nhưng Joe không tìm thấy thiên đường du lịch tại Quiet Haven mà chỉ thấy sự yên tĩnh. Khách sạn này dường như bị bỏ hoang, chỉ có sự hiện diện của một số nhân vật rất kỳ lạ như cô quản lý xinh đẹp và một bác sĩ người Đức thực hiện các thí nghiệm kỳ lạ trong căn phòng của anh ta.
Cốt truyện của game gần như không ngần ngại trở nên kỳ quái và cực kỳ rùng rợn ngay từ đầu. Sau đoạn giới thiệu đầy ám ảnh, rất đáng chơi, bạn sẽ bước chân vào khách sạn Quiet Haven khi một cơn bão bám theo ngay sau lưng. Hứa hẹn cô lập khách sạn này trong một thời gian dài và tạo ra bầu không khí đáng lo ngại ngay lập tức. Và dĩ nhiên, như mọi tựa game kinh dị khác, Ivy bất ngờ biến mất để tìm lại vợ mình và có được sự cứu rỗi khỏi những gì đang bám đuổi anh trong cuộc đời. Joe cần phải đối mặt với hàng loạt trở ngại kinh hoàng, nhưng chúng đồng thời cũng hé lộ cho game thủ biết được Joe thật sự là ai. Mọt sẽ không spoil những tình tiết này, nhưng bạn cần biết rằng Downfall là một trò chơi đen tối hơn nhiều so với The Cat Lady. Trò chơi này cũng tái máy với sự siêu thực nhiều hơn so với The Cat Lady, bởi nếu trong tựa game trước bạn còn có thể dễ dàng phân biệt giữa thế giới thực tại và nơi dành cho người chết, thì trong Downfall, ranh giới này trở nên hết sức nhạt nhòa và những hình ảnh ghê rợn có thể xuất hiện ngay xung quanh bạn, xóa nhòa giữa thực và ảo. Đây vừa là điểm mạnh nhất, vừa là điểm yếu lớn nhất của trò chơi. Một bên, nó làm cho game thủ không bao giờ có thể đoán được điều gì sẽ xảy ra tiếp theo dựa vào những kinh nghiệm mình có được với thể loại kinh dị. Đời thực liên tục thay đổi từ rất sớm và các câu đố của game hết sức kỳ quặc. Trong một câu đố, bạn cần giúp tay bác sĩ người Đức hồi sinh một xác chết. Câu đố khác lại muốn bạn thu thập các nguyên liệu cho món sữa lắc thơm ngon từ thịt. Nó mang lại cho trò chơi một bầu không khí hoàn toàn độc đáo và quái đản, không giống như hai game còn lại, dù hai phiên bản kia cũng đã rất quái đản. Nói chung, lối chơi của Downfall mất đi tính năng giải các câu đố truyền thống của người tiền nhiệm. Gameplay của trò chơi giống hệt với The Cat Lady. Người chơi chỉ cần di chuyển Joe bằng các phím mũi tên trái phải, còn hai phím lên xuống để tương tác và mở túi đồ. Phong cách điều khiển này có thể gây cho game thủ cảm giác kỳ quặc, nhưng cá nhân Mọt cảm thấy rằng bằng một cách nào đó, nó nhanh chóng trở thành bản năng của game thủ, khiến họ cảm thấy như mình trở thành Joe và đang thực sự tự mình thực hiện tất cả các công việc. Như Mọt đã nhắc đến trước đây, Downfall khiến cho không ít game thủ rối não, mơ hồ về những mối liên hệ giữa nó với hai tựa game còn lại trong series. Đây quả là một điều đáng tiếc, vì nó khiến người chơi có cảm giác hụt hẫng khi kết thúc. Những gì chúng ta còn lại khi kết thúc game chỉ là ký ức về các tình huống rợn người được tạo ra nhờ bản chất đen tối và hình ảnh ghê tởm của nó. Cốt truyện của Downfall hấp dẫn theo cách riêng của nó, nhưng trò chơi thiên quá nhiều về sự ghê rợn trong hình ảnh hơn là qua cảm xúc mà nó truyền đạt cho người chơi. Trong khi đó, cả hai trò chơi còn lại đều có điểm mạnh rõ rệt là bên dưới tất cả sự kinh dị và thù hận, chúng chứa một câu chuyện được viết rất lôi cuốn, với những manh mối và tình tiết rõ ràng về các nhân vật đang mắc kẹt với những vấn đề đời thường mà mọi người đều trải qua nhưng được phóng đại thêm. Vậy nên có lẽ Downfall là tựa game yếu nhất trong trilogy game kinh dị này, dù vẫn rất hấp dẫn. Lorelei. Ra mắt vào đầu năm 2019, Lorelei là tựa game cuối cùng trong trilogy và đưa game thủ vào câu chuyện của nhân vật chính cùng tên. Nhà phát triển giới thiệu rằng đây là một câu chuyện của tuổi dậy thì, về một cô bé cố gắng thoát khỏi những nỗi kinh hoàng tồn tại ngay trong chính ngôi nhà của gia đình mình. Nhưng trưởng thành cũng giống như thức dậy từ một giấc mơ dài. Sẽ có lúc bạn muốn mình vẫn còn đang ngủ, nhưng bạn không bao giờ có thể trở lại với giấc mơ xưa. Quá trình phát triển Lorelei không được thuận lợi như mong đợi. Ban đầu Remy Husky đã nhá hàng một ít thông tin về trò chơi của mình trên Tumblr trước khi Downfall Redux ra đời, và dự tính sẽ phát triển nó trên nền tảng bộ công cụ mã nguồn mở AGS, một bộ công cụ được thiết kế để phát triển các game phiêu lưu đơn giản. Bộ công cụ này đã được sử dụng trong nhiều tựa game khác nhau, bao gồm cả The Cat Lady và Downfall Redux. Tuy nhiên, khi đến với Lorelei thì nó lại không đáp ứng được nhu cầu của Rem. Vì vậy, đã có lúc trò chơi bị tạm dừng phát triển và có nguy cơ không được ra đời. Mãi đến sau khi Downfall Redux ra mắt ổn thỏa, thì Rem mới quay lại với Lorelei và ông quyết định chuyển sang làm game trên engine Unity. Đây cũng chính là phiên bản cuối cùng, và điều thú vị là nó được tờ tạp chí Hy Lạp RageQuit.gr gọi là phiên bản hoàn hảo nhất của Trilogy. Một số reviewer khác cũng dành cho game những lời khen có cánh. Chẳng hạn Adventure Gamers đánh giá rằng trò chơi này, Remy Husky một lần nữa chứng minh mình là một nghệ sĩ có thể tạo ra vẻ đẹp từ nỗi kinh hoàng. Còn Game Legends nói Lorelei đã hoàn thành Trilogy một cách hoàn hảo. Không giống như The Cat Lady và Downfall đều sở hữu môi trường tăm tối, bị thống trị bởi hai màu đen và xám đầy ảm đạm, Lorelei lại là một tựa game có đồ họa tươi tắn hơn rất nhiều.
Tuy nhiên những ai đã hoàn thành 2 tựa game trước đó sẽ dễ dàng nhận ra rằng cả 3 game đến từ cùng một nguồn gốc, với một câu chuyện tập trung vào các khía cạnh tâm thần, chạm vào những đề tài rất nhạy cảm và tàn khốc có thể gây sốc cho không ít người chơi. Game thủ sẽ được trải nghiệm một câu chuyện dành riêng cho Lorelai, trong đó cô bé phải vượt qua những thử thách gần như bất khả thi trong mắt người ngoài. Bất khả thi như thế nào? Cô bé Lorelai phải sống trong điều kiện rất tồi tệ. Mẹ của cô là một người phụ nữ nhát gan, còn cha kế của cô lại là kẻ nghiện rượu, lạm dụng tình cảm và cả thể xác của cả hai mẹ con Lorelai. Cuộc sống nghèo nàn của gia đình chắp vá này càng trở nên khó khăn hơn khi cha dượng cũng mất việc làm và một sinh linh nhỏ bé gia nhập vào gia đình họ. Cô bé Bethany mới được sinh ra. Lorelai phải gánh chịu nhiều trọng trách hơn so với độ tuổi của mình. Nhưng bản thân Bethany và công việc mới mà Lorelai vừa tìm được đã trở thành những tia hy vọng. Thế nhưng tia hy vọng mới le lói trong cuộc đời cô bé cũng trở thành thảm kịch. Ngay sau ngày làm việc đầu tiên của mình, Lorelai trở về nhà và nhìn thấy một cơn ác mộng. Mẹ mình đã chết và thủ phạm chính là gã cha dượng say mềm. Và cũng giống như Susan trước đó, Lorelai gặp gỡ nữ hoàng giòi, người có hứng thú với cô ngay lập tức. Trong suốt phần còn lại của trò chơi, Lorelai phải đối đầu với hiện thân của cái ác đã lan tràn khắp series và vượt lên trên những khó khăn của chính mình trong nỗ lực cứu những người thân thiết còn sót lại. Câu chuyện của Lorelai là một câu chuyện gây ấn tượng mạnh mẽ với game thủ. Dù nhỏ tuổi và vướng vào một cuộc sống đầy gian nan, nhưng Lorelai vẫn lập tức khiến cho game thủ yêu mến. Đặc biệt, Lorelai trở nên sinh động và chân thực hơn nhờ màn trình diễn tuyệt vời của nữ diễn viên lồng tiếng Maisie Kay, người cũng biểu diễn bài hát chủ đề rất được yêu thích của trò chơi. Bất chấp chủ đề đen tối, có một số khoảnh khắc hài hước hơn được đưa vào xuyên suốt game giúp giảm tải, chủ yếu là từ Jack, một hàng xóm kiêm người yêu kiêm nhà thiết kế game indie. Khi cô ấy trốn thoát khỏi người cha dượng bạo hành của mình, kịch bản chặt chẽ và gắn kết của trò chơi cùng với giọng lồng tiếng của Maisie Kay sẽ giúp bạn hiểu rõ hơn khát vọng của Lorelai về một ngày mai tươi sáng hơn. Trái ngược hẳn với Downfall, Lorelai có lẽ là phần với cốt truyện ít nút thắt nhất trong Trilogy và cũng là phần ít kinh khủng nhất. Quả thật, có nhiều địa điểm trong thế giới của game vẫn khá rùng rợn, nhưng màu sắc tươi tắn hơn của game giúp giải tỏa phần nào áp lực mà người chơi cảm nhận, khiến cho cả trò chơi giống như một bộ phim bạo lực hơn là một tựa game kinh hoàng. Việc trò chơi chỉ tập trung sát vào một nhóm nhỏ các nhân vật khiến cho nó có nhiều thời gian hơn để khắc họa các nhân vật này và đi sâu vào quá khứ của họ. Nhưng đồng thời cũng có nhược điểm là khiến cho trò chơi không có sự ràng buộc chặt chẽ vào những tình tiết đã xảy ra trong 2 tựa game trước của Trilogy. Và thế là mặc dù theo tất cả những gì Mọt được biết thì đây là trò chơi cuối cùng trong Trilogy Devil Came Through Here, nhưng nó không tạo ra cảm giác như vậy. Các nhân vật trong những tựa game trước chỉ xuất hiện với tư cách khách mời và không có vai trò gì lớn ngoại trừ nữ hoàng giỏi. Ví dụ như nhân vật chính của The Cat Lady là Susan có xuất hiện trong một chương của trò chơi, và tùy vào các lựa chọn của game thủ mà tương tác giữa Susan với AI sẽ thay đổi. Những vai trò của Susan chỉ dừng lại ở đó. Sự hiện diện của nữ hoàng giỏi vẫn mạnh mẽ hơn bao giờ hết, nhưng cách mọi thứ được giải quyết với bà ta có vẻ không ổn cho lắm. Và cái cách mà trò chơi thắt nút mọi tình tiết có liên quan đến truyền thuyết của series nói chung là không đủ cao trào. Cụ thể thì trong các trò chơi trước, các quy tắc của thế giới bên kia được cố ý giữ một cách mơ hồ nhằm tạo điều kiện nhà phát triển sử dụng các hình ảnh siêu thực và sự kỳ lạ nói chung để tạo ra hiệu quả tuyệt vời. Tuy nhiên điều này đã biến mất trong Lorelai, nơi mà mọi thứ đều cảm thấy quá chân thực, là mất đi nhiều tính bí ẩn và trùng rợn cần thiết trong một tựa game kinh dị mang tính tâm linh. Đây chính là một phần lý do khiến Mọt nói rằng nó giống với một bộ phim bạo lực hơn là game kinh dị. Và hậu quả là cuộc đối đầu sau cùng của cả series với nữ hoàng giỏi trở nên không đủ kịch tính như mong đợi của game thủ sau 3 trò chơi. May mắn là Lorelai vẫn có thể bù đắp cho thiếu sót này bằng cách đem lại cho game thủ một trò chơi với các tình tiết hợp lý và một câu chuyện gắn kết chặt chẽ. Trò chơi sở hữu hàng loạt những cảnh tượng đáng nhớ, những tình tiết tuyệt vời. Chỉ là chúng không được kết nối vào 2 tựa game đầu một cách chặt chẽ mà thôi. Nữ hoàng giỏi là ai? Là một nhân vật xuất hiện trong cả 3 tựa game của Trilogy Devil Came Through Here, Queen of Magus hay Nữ hoàng giỏi đóng vai trò quan trọng trong cả series khi kết nối chúng lại với nhau. Trong The Cat Lady, bà ta được gọi là Devil hay ác quỷ. Trong Downfall Redux thì biến thành một nhân vật phụ nhưng có vai trò quan trọng trong cốt truyện. Đến Lorelai thì vị nữ hoàng này chính thức lột xác để biến thành vai phản diện thực thụ
hay chính xác là trùm cuối của Lorelai mà game thủ cần phải đánh bại. Một vài cái tên khác mà nữ hoàng giòi từng sở hữu là bà già kỳ lạ, Lorelai, tử vong, thần, bà già trong rừng hay diệt vong và cứu rỗi. Dù nữ hoàng giòi luôn từ chối nhận những danh hiệu này, việc bà ta cũng là nữ thần của sự thối rữa và lừa dối khiến cho lời thoái thác trở nên không đáng tin cậy. Bên cạnh đó, nữ hoàng giòi là một kẻ sở hữu những quyền năng siêu nhiên hoàn toàn xứng đáng với những danh hiệu của mình. Ví dụ như có thể làm người chết sống lại, điều có thể thực hiện ngay trong tựa game đầu tiên. Bà ta dường như đặc biệt quan tâm đến Susan Ashworth và Laura Lorelai Wood, cho họ cơ hội sống thứ hai. Tuy nhiên, như những gì đã được tiết lộ xuyên suốt mỗi trò chơi và cả series, thì nữ hoàng giòi chỉ đang thao túng họ tham gia vào trò chơi của mình. Có khả năng Susan và Lorelai là một trong số ít những người thoát khỏi sự khống chế của nữ hoàng sau cái chết của bản thân. Như bạn có thể đoán được từ nội dung của cả ba tựa game, nữ hoàng giòi đã sử dụng quyền năng hồi sinh người chết của mình rất nhiều lần, và đặc biệt ưu ái những cá nhân chịu nhiều tổn thương hơn những người khác nhưng vẫn sống sót. Bà ta mang đến cho họ cơ hội thứ hai trong đời, nhưng cái giá phải trả là số phận của những người khác. Tuy nhiên, những người nhận được đặc ân này hiếm khi thành công, bởi những nhiệm vụ mà nữ hoàng giòi giao phó luôn cực kỳ gian nan và thử thách. Bà ta cũng đầy mưu mô và xảo trá khi không ngừng tác động đến những người được chọn để khiến họ trở nên phụ thuộc và hoàn toàn tôn thờ bà ta. Về sau, game thủ sẽ khám phá ra rằng nữ hoàng giòi thực ra là một sinh vật cổ đại đã tồn tại từ rất lâu, trước cả khi loài người tiến hóa đến hình dạng hiện tại. Bà ta ở trong một thế giới tách biệt với nhân gian, có hình dạng giống như khu vực bên trong một đường hầm, sinh tồn bằng thể xác và linh hồn của những kẻ xấu xa lẫn những người bị bà ta hành hạ. Vẻ ngoài già cỗi của nữ hoàng giòi thực ra cũng chỉ là một con rối, bởi hình thù thật sự của nữ hoàng giòi đúng như tên gọi này, một thực thể khổng lồ nhấp nháp và gớm ghiếc được tạo thành từ vô số giòi bọ và những mảnh mannequin. Bà ta không ngừng nuốt chửng linh hồn và là hiện thân của tất cả những điều xấu xa và đau khổ mà các sinh vật có trí tuệ trên thế giới này phải chịu đựng. Tuy nhiên, nữ hoàng giòi không phải là kẻ chịu trách nhiệm duy nhất về nỗi đau và sự tàn ác giữa con người. Nói một cách chính xác thì mụ chỉ đơn thuần là một kẻ quạt gió châm dầu, còn ngọn lửa là do chính nhân loại thắp nên. Một kiểu ngoại thần vô cùng đúng chuẩn. Lời kết. Có rất nhiều điều mà chúng ta có thể nói và bàn luận về bộ ba Devil Came Through Here, nhưng cuối cùng thì dù mỗi tựa game không nhiều thì ít đều có chút sai sót. Đây vẫn là một series kinh dị tuyệt vời với 3 tựa game hấp dẫn theo cách riêng của chúng. Sức hút của mỗi tựa game đến từ bản thân nhân vật chính, kẻ bị cuốn vào trong nỗi kinh hoàng của mỗi trò chơi. Và dù The Cat Lady là tựa game hay nhất trong cả series khi cân bằng được giữa giải đố và bầu không khí kinh dị, hai tựa game kế tiếp vẫn tuyệt vời theo cách riêng của mình. Hy vọng rằng trong thời gian sắp tới, Rem sẽ quay trở lại với việc làm game kinh dị, bởi thể loại này chắc chắn cần thêm những tựa game đến từ các nhà phát triển tài ba. Còn các bạn nghĩ sao về những phân tích, nhận định vừa rồi của Mò về series Devil Came Through Here? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận nhé. Vũ trụ game luôn đa dạng và rộng lớn. Nếu có bất kỳ tựa game đặc sắc nào mà bạn muốn nhà Mọt cho lên sóng, mọi người cứ đề xuất, Mọt sẽ cân nhắc hết tất cả những góp ý của các bạn. Đừng quên, cứ mỗi 12 giờ trưa, thứ 3, 5, 7, Chủ nhật hàng tuần, chúng ta sẽ gặp lại nhau trên kênh Mọt Game với những video thú vị khác nhé. Bye bye!